Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh qua vạc nhân dừa. Bánh này hồi xưa đám cưới nhà nào cũng có hết trơn á. Mà lâu lắm rồi mình không có làm lại cái bánh này. Đám cưới ở nhà mình á, ngoại mình làm một lần là mấy trăm cái luôn á. Đây nè. Quá chừng ngon luôn, nó rất là nhiều lớp luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây thì mình đã cân là 120g bột mì đa dụng cùng với 20g đường, một tí xíu siêu muối. Mình có 70ml nước cốt dừa, mình cho từ từ vô trong bột để mình trộn. Mình làm bằng nước cốt dừa lon á, cho nên nó nước cốt dừa nó hơi dảo một tí xíu. Mình cho hết 70ml nước cốt dừa này vô rồi. Nếu như mà nó còn khô á, thì cô bác anh chị cho thêm tí xíu nữa. Mình dùng tay để mình nhồi nha. Nhồi cho nó mịn, cho nó hết cái bột khô lại là được. Mình làm ít bánh á, cho nên nó làm mình cũng làm ít bột hà. Nếu như cô bác anh chị làm nhiều á, thì mình nhân nguyên liệu này lên nha. Dễ làm á, cho nên nó là mình nướng ít ít mình ăn. Khi nào mình muốn ăn nữa thì mình nướng thêm. Nó hơi nhão gì nè. Nếu như cô bác anh chị không có quen tay nhồi cái bột nhão á, thì mình cho tí xíu bột khô vô nữa, để cho cái bột nó vừa tay á. Có bột nó mịn lại như vậy. Giờ mình sẽ đậy cái bột này lại, mình để cho bột nghỉ 20 phút. Mình chờ bột nghỉ thì mình sẽ đi làm bột dầu. Bột dầu thì mình sẽ làm bằng bột năng. Mình cho 2 muỗng bột năng. Tại vì phần bánh này mình làm ít á, cho nên nó làm mình làm bột dầu cũng ít thôi. Mình lấy 2 muỗng bột năng gì. Nếu như có thiếu thì tí nữa mình làm thêm không sao hết. Trước tiên thì mình cứ làm 2 muỗng đi. Cho dầu ăn vô trong bột năng này. 2 muỗng bột thì mình sẽ cho 2 muỗng dầu. Lỡ để nhiều dầu vô thì cô bác anh chị cho thêm bột năng nữa, hoặc là để ít dầu thì mình cho thêm dầu vô. Mình cứ cho làm sao mà cái bột này nó sánh sánh lại vậy đó, nó đặc giống như hồ vậy. Tiếp theo thì mình sẽ đi xinh nhân. Phần bánh này thì mình làm 70g dừa nạo, 30g đường và đậu phộng. Đậu phộng thì cô bác thích để nhiều thì mình để, còn không thì mình để ít cũng được. Đậu phộng này thì khoảng chừng 30g. Đậu phộng mình rang lên xong rồi bóc vỏ, rồi mình giã cho nó nhuyễn vậy. Mình sẽ cho dừa vô trong chảo nha. Dừa này mình mua dừa trái cái mình nạo ra nè. Mình nạo ra mình để vô trong đông đá, khi nào mình ăn cái mình lấy ra mình làm. Lần sau thì mình sẽ chia sẻ cách bảo quản dừa nạo cho cô bác anh chị xem nha. Dừa nạo này mình làm mình để hơn 1 tháng luôn rồi đó, mà cái dừa nó vẫn ngon gì nè, nó thơm, nó không bị hôi dầu gì hết á. Bây giờ thì mình sẽ cho đường vô. Mình bắt lên trên bếp á, mình sên bếp á, mình đảo lên gì để cho đường nó tan ra hết. Mình thấy đường nó tan ra hết rồi thì mình sẽ cho nửa muỗng bột nếp vô, mình trộn đều lại. Bột nếp để cho cái nhân của mình nó sánh lại á. Mình sên lên gì đường nó tan ra hết thì mình tắt bếp nha. Tắt bếp rồi cô bác anh chị cho đậu phộng vô. Đậu phộng thì nếu như mình thích ăn nhiều thì mình để nhiều. Có hơi nhiều đậu phộng tí xíu nữa ăn nó thơm. Như cô bác thích để thêm mè nữa cũng được, nhưng mà hôm nay mình không để mè, mình chỉ để đậu phộng thôi. Mình sẽ đi tạo hình bánh luôn. Bột nãy giờ nó cũng nghỉ, thời gian mình làm nhân này cũng hơn 20 phút rồi. Giờ thì mình sẽ lấy bột ra để mình đi tạo hình bánh nha. Cho tí xíu bột khô xuống với cái miếng chải vậy. Mình chia cái phần bột này ra làm hai để mình cán 2 lần, cán cho nó mỏng ra. Cán cho nó mỏng vậy thì mình sẽ cho một lớp bột dầu lên. Lấy cái muỗng hay cái cọ gì cũng được hết á, mình quét một lớp bột dầu lên gì nè, mình quét đều lên trên cái mặt bột á. Cô bác anh chị cho bột dầu lên gì nè, tí xíu nữa cái bánh mình nó tách lớp ra, nó có nhiều lớp nó nhìn ngon lắm. Mình cho đều lên trên mặt bột rồi thì mình sẽ cuốn cái bột này lại, cuốn cho nó tròn lại gì nè.
Uốn cho nó tròn cái bột lại gì. Đó. Và mình sẽ cắt bột ra. Mình cắt một miếng bột đó là mình làm một cái bánh á. Nếu như cắt cái thanh bột nó dài á thì mình làm cái bánh nó bự. Đó. Thì mình sẽ cán cái miếng bột này ra. Cán cho nó mỏng lại. Cán cho nó đều một tí xíu nữa đặng mình bao cái nhân lại cho nó dễ á. Nè, cán mỏng gì. Một cái bánh á, nếu như lớn á, thì mình cho nhiều nhân, còn cái bánh nó nhỏ thì mình cho ít nhân. Mình canh coi cái bánh của mình nó bị lớn để mình cho nhân vô. Cái miếng bột này á, thì mình sẽ cho khoảng 1,5 muỗng nhân. Xong rồi thì mình sẽ túm từ bên này qua. Đó. Mình gấp hai cái mép bánh lại gì. Gấp hai cái mép bánh lại. Bóp cái góc lại gì. Bẻ vô cái mình bóp góc lại. Rồi mình làm được cái bánh. Xong rồi mình sẽ để lên trên cái khay nướng luôn. Tiếp tục thì mình sẽ đi làm cho hết cái phần bột này luôn. Mình cán cái miếng bột này ra. Xong rồi thì mình sẽ cho nhân vô. Mình gấp hai cái mí bánh này lại. Cái mi góc này lại gì. Gấp vô, bóp lại. Gấp một mí mình gấp vô rồi mình bóp lại vậy đó. Bánh này hồi xưa ở nhà mình mà có đám tiệc á, ngoại mình làm lần nhiều lắm luôn. Ngoại làm bánh nhiều lắm. Xong rồi mình làm thêm cái bánh nữa xong rồi nè. Như vậy là xong. Đây là phần bánh mình đã tạo hình xong. Với phần bột này thì mình làm được 10 cái bánh gì. Bánh cũng bự chứ không có nhỏ đâu. Ở đây mình có pha một tí xíu màu đỏ. Mình pha tí xíu màu đỏ để mình chấm lên trên bánh đó, nhìn cho nó đẹp. Giống như cái bánh hồi xưa vậy đó. Xong rồi thì mình chấm lên trên bánh gì nè. Đó. Chấm chính giữa cái bánh đó. Bây giờ thì mình sẽ cho bánh vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 10 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn. Mình nướng ở ngăn giữa của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C. Mở hai lửa, tức là hai thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 25 phút. Bánh mình đã nướng xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra luôn nha. Quá trời thơm luôn rồi. Ôi ôi nó ngon coi nè. Nhưng dừa nó thơm hết biết luôn vậy á. Còn nóng quá. Wow, coi nè. Nó rất là nhiều lớp luôn á. Wow, coi nè. Nó bể. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác, anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.